chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Có những lúc chúng ta muốn thu về một góc nhỏ và ngồi rất là yên. Chúng ta không có muốn gặp ai hay là nói chuyện với ai nữa hết. Chúng ta không muốn làm cái gì nữa hết. Chúng ta cần có một cái không gian tĩnh lặng cho riêng mình. Và những lúc như vậy thường là sau một cái thời gian mệt mỏi, căng thẳng với cuộc sống, hay là khi chúng ta thất bại, khi chúng ta bị người khác hất hủi, khi chúng ta gặp khó khăn trong cuộc sống mà chúng ta không đủ năng lượng để giải quyết. Và trong khi nhìn lại thì ta thấy rất rõ tình trạng của chính mình. Có những cái khó khăn ở bên mà trước đây chúng ta ỷ lại. Chúng ta tưởng rằng với cái tài năng đó, với cái bằng cấp đó và với cái nhiệt huyết đó thì chúng ta sẽ làm được nhiều thứ lắm. Nhưng mà những cái thất bại vừa qua, những cái đổ vỡ vừa qua, nó báo động cho biết rằng bên trong của chúng ta đã có một cái gì đó nó xảy ra, có cái sai sót gì đó. Ít nhất là chúng ta đã không còn đủ năng lượng để giải quyết những cái vấn đề nó quá lớn. Cho nên khi chúng ta thu mình vào một góc, nó cũng giống như là khi các vị đi ngoài trời mùa đông rất là lạnh. Và khi mà mình mở được cái căn nhà của mình ra, mình đi vào nhà, mình đóng cửa lại, rồi mình mở bếp lò lên, mình đưa tay lên, mình hơ nóng đôi bàn tay, mình đóng chặt. Và giây phút đó mình cảm thấy rất là dễ chịu. Vậy thì sống trong đời sống chúng ta rất cần có những cái khoảng lặng như vậy. Trong cái khoảng lặng đó, mình được nương tựa bởi chính tâm hồn của mình, thay vì trước đây mình nương tựa vào người khác, vào những đối tượng khác. Nhưng mà thông thường thì những cái khoảng lặng đó nó chỉ xảy ra khi chúng ta bị hoàn cảnh nó dồn tới cái mức là không thể chịu đựng nữa, thì mình mới bị động, một cách rất là bị động để trở về với cái khoảng lặng đó. Còn thông thường thì khi thắng thời, khi được thương yêu chiều chuộng, khi thành công, thì chúng ta cứ lao tới phía trước, nắm bắt cái này, nắm bắt cái kia để chứng tỏ. Vậy thì khi mà mình thu về một cái góc như vậy, cái điều kiện trước tiên mà mình có thể nhận được đó là một sự an toàn, không có cho ra nữa, là một cái gì đó nó đang được chữa trị, nó đang được làm lành. Nhưng mà nhờ cái cơ hội nhìn sâu trong cái khoảng lặng đó, mình thấy rằng có những cái thay đổi rất lớn ở trong con người của mình. Thời gian quá dài mình không nhìn lại, cho nên là mình không có thấy được là mình đã trở nên một con người dễ tức giận hơn, một con người cố chấp và bảo thủ hơn. Chúng ta có những cái hành động không có dễ thương và có tính chất là ích kỷ chẳng hạn. Và đời sống chúng ta nó trở nên căng thẳng và bận rộn rất nhiều, và có bao nhiêu thứ ở trong tâm hồn nó xảy ra. Và khi trở về cái khoảng lặng đó, chúng ta mới nhìn thấy được. Và cũng trong cái cơ hội đó, chúng ta thấy rằng những cái tài năng của mình nó cũng đang bị mai một dần, cái sự lanh lẹ của mình nó cũng yếu dần, và cái sức khỏe mình nó cũng giảm dần. Nó có cái biến động gì đó nó đang xảy ra. Dường như là chúng ta đang đi trên một cái tiến trình nào đó, mà cái tiến trình này càng đi thì cái năng lực trong người chúng ta nó càng suy giảm về thể chất lẫn tinh thần. Thì cái năng lực, có một cái năng lực gì đó nó đang chiếm cứ trong ta, và nó làm chúng ta hao mòn mỗi ngày. Rồi đến một hôm chúng ta thấy có những sợi tóc bạc, và chúng ta đứng lên rất là khó khăn, và muốn nhớ tên một cái người thân cũng rất là khó khăn. Chúng ta cảm thấy sức khỏe mình nó suy giảm, trí nhớ mình nó cũng suy giảm.
và kể cả những cái phẩm chất quý giá trong tâm hồn cũng bị suy giảm. Vì vậy cho nên là trong cái điều kiện nhìn lại chính mình đó, trong cái khoảng lặng đó, mình mới giật mình mới tỉnh ra, mình thấy rằng mình đã có mặt trong cuộc đời này một thời gian quá dài mà mình chưa sử dụng được cái khoảng thời gian đó để sống. Hình như là mình mới chuẩn bị để sống thôi, chứ chưa có thật sự sống. Tại vì ngày nào mình cũng bận rộn hết. Mình bận rộn để làm gì? Để có thêm tiện nghi, để cho ăn ngon hơn, mặc đẹp hơn, ngủ êm ái hơn, để được người ta kính trọng hơn, nể phục hơn và yêu thương hơn. Tất cả những cái đó gọi là những điều kiện tiện nghi, tức là nó làm cho mình thỏa mãn hơn, chứ không phải là làm cho mình có hạnh phúc hơn. Tại vì trong khi thỏa mãn, chúng ta không có hạnh phúc. Và cái thỏa mãn đó đi qua rất nhanh. Nó chỉ là một cái cơn cảm xúc nhất thời, rồi sau đó nó để lại cho chúng ta một sự nghiện ngập, rồi chúng ta lại khát khao tìm kiếm. Dường như chúng ta cũng chưa biết cái gì là hạnh phúc, trong khi nhìn lại thì chúng ta đã đi nửa đời người hay là 2/3 đời người rồi. Rồi chúng ta cũng giật mình biết rằng thế nào rồi chúng ta cũng đi tới cái chỗ đó. Cái chỗ rất là khủng khiếp và nhiều người rất sợ. Cái chỗ đó là cái chỗ nào? Cái chỗ đó là có thể là 60 tuổi hay là 80 tuổi. Nó không chắc là như vậy. Nó không có một con số nhất định. Nó mơ hồ lắm, mà nó bất chợt lắm. Nó không có báo trước, nó thình lình. Cái đó gọi là vô thường. Vô thường có nghĩa là một cái sự biến dịch, một cái sự thay đổi, impermanence. Đức Phật đã từng nói là chư hạnh vô thường. Chư hạnh nó có nghĩa là mọi hiện tượng. Chư hạnh hay là chư hành, tiếng Anh có thể dịch là formation. All formations are impermanent. Mọi hiện tượng trên đời này đều phải đi theo cái quy luật là phải biến dịch, chứ không có một cái vật thể nào, không có một hiện tượng nào mà nó giữ nguyên một trạng thái hết, luôn luôn biến dịch. Cái vấn đề là chúng ta có thấy sự biến dịch đó hay không thôi, chứ trong sự thật là luôn luôn biến dịch. Nhưng mà cái chết đó, có thể được gọi là một cơn vô thường, nhưng mà nó là đại vô thường thôi. Nó là đại sự, nó là một cái chuyện lớn nó xảy ra. Ngoài ra chúng ta cũng có những cái vô thường khác nó đến. Không phải là 60 hay là 80 cái vô thường nó mới đến. Không phải là vấn đề của 10 năm hay là 20 năm. Cũng không phải là vấn đề của 1 tuần hay là 2 tuần. Cũng không phải là 1 ngày hay là 2 ngày. Mà là vấn đề của từng giây, từng khoảnh khắc. Và có thể dùng cái đơn vị gọi là sát na, tức là đơn vị cực nhỏ để tính thời gian. Có nghĩa là ở trong thân của chúng ta, nó luôn luôn có cái sự tàn hoại mỗi ngày, sự biến dịch mỗi ngày. Mà không chỉ trong thân, mà còn trong những cái dòng cảm thọ, tức là ở trong cái cảm giác, trong tâm, tức là trong cảm xúc, và cả trong nhận thức, luôn luôn biến dịch, luôn luôn thay đổi. Chúng ta của năm trước không phải là chúng ta hôm nay. Chúng ta của ngày hôm qua không phải chúng ta bây giờ. Và chúng ta trước khi bước vô thiền đường này và chúng ta đang ngồi đây cũng không phải là hai cái hoàn toàn là một. Nó đã có cái gì đó thay đổi ở bên trong. Nhưng mà cuộc sống nó bận rộn, nó cứ kéo chúng ta chạy mãi thôi. Cho nên là chúng ta không có nhìn ra cái sự thay đổi đó. Để rồi khi mà mình nhìn thấy có những sợi tóc bạc hay là sức khỏe nó suy giảm, có những cái biến động, có những cái biến động bên trong, thì mình hụt hẫng, mình chơi với, mình than thân trách phận, và mình oán trách cuộc đời này. Các vị hãy nghe nhạc sĩ Trịnh Công Sơn có những cái chia sẻ về cái cách nhìn của anh là mỗi khi trong tâm anh có những cái ý niệm về vô thường, nhìn vạn vật vô thường. Trong bài hát Một Lần Thoáng Có, Trịnh Công Sơn viết: một lần bóng núi in bên sông dài, một lần thấy bóng tôi
Một ngày có đó hoa lan trong vườn, một ngày thấy dáng em. Một ngày bỗng thấy hoa lan úa tàn, vườn chiều vừa mất dáng em. Một chiều núi bỗng mang thân cánh đồng, thì cùng dòng nước khóc giùm. Tức là khi mà núi im bên sông dài thì tôi thấy bóng tôi. Nhưng mà khi thấy hoa lan ở trong vườn thì tôi không còn nhìn thấy tôi nữa. Mà cái hình ảnh thơ mộng ấy đã đánh động vào cái hạt giống yêu thích, vào những cái ký ức đẹp đẽ của tôi. Nên tôi chỉ nhìn thấy hình ảnh của em mà thôi. Nên khi hoa lan úa tàn thì cái cảnh tàn phai, cái yêu thích bên trong nó cũng tàn phai. Và tình yêu em cũng tàn phai. Và nhìn vào núi mà thấy nó sơ xác như là một cánh đồng bỏ hoang sau một cái mùa vụ đó, thì ta lại thấy đời mình và tình yêu nó cũng giống như là một dòng nước trôi, rất là buồn. Một ngày tiếng nói lo âu ra đời, nụ cười đã cất cánh bay. Một đời với những đua chen lâu dài, người người còn nói tiếc người. Một lời nói với bông hoa bên đồi, một lời nói đã phai. Một điều giấu kín trong tim con người là điều giấu kín thôi. Khi mà tiếng nói lo âu ra đời thì nụ cười đã cất cánh bay. Cái nụ cười nó nhường chỗ cho cái lo âu. Tại lo âu nó to hơn, nó mạnh hơn, cho nó lấn được cái nụ cười, nó lấn được cái sự thảnh thơi. Nụ cười cũng là vô thường. Đâu có ai có thể cười hoài được, phải không? Đâu có niềm vui nào mà bất tận đâu. Nó phải nhường chỗ cho lo âu muộn phiền tới. Điều này rất là tự nhiên, rất là con người, không có gì lạ lùng hoảng sợ hết. Tất nhiên là vẫn có cách làm cho nụ cười và niềm vui của mình ở lại lâu bền hơn các vị. Nếu như mình có thể ngăn chặn được cái nỗi lo âu nó tràn ra. Một là mình buông bỏ bớt những mong cầu, thì lo âu nó sẽ bớt tràn ra thôi, phải không? Cái lo âu nó có là do cái mong cầu nó có. Còn cái cách thứ hai nữa là mình có thể học được cái cách an trú trong hiện tại, học thiền, thực tập nở nụ cười. Mặc dù đó chỉ là cái giải pháp tạm thời, nhưng mà ít ra nó cũng có thể làm cho mình thư giãn những cái khoảng thời gian không nhất thiết là phải. Tại vì không phải lúc nào chúng ta cũng cần phải giải quyết vấn đề, giải quyết những khó khăn. Có lúc mình cần phải được nghỉ ngơi và thư giãn. Thì mình tập thiền, mình tập thở, mình tập mỉm cười, thì mình có thể giữ được cái nụ cười, cái niềm vui đó trong những cái khoảng mà mình không cần phải giải quyết những cái khó khăn. Như bây giờ là các vị đâu có gì phải lo âu đâu, phải không? Đâu có lo chương trình này thành công hay là thất bại. Chỉ có ban chăm sóc của Thiền Thần Hoa Anh Đào mới lo thôi. Cũng không có lo ca sĩ hát trật nhịp hay là có thuộc bài hay không. Cho nên là chỉ có ca sĩ lo thôi. Nhưng mà ca sĩ và ban chăm sóc cũng đã được dặn dò kỹ lắm rồi đó, là mình tạo không gian bình yên cho đại chúng thì mình phải bình yên trước. Ở đây vẫn là một cái khóa tủ thôi, chứ không phải là mình là người tổ chức show, để cái chuyện tổ chức show nó xuống thấp hơn cái sự thực tập. Cho nên là tất cả các anh em trong Thiền Thần Hoa Anh Đào đều cố gắng thực tập là thư giãn và luôn nở nụ cười. Thì đại chúng đã có mặt ở đây rồi, ở nhà có người giữ con giùm, giữ cháu giùm. Và đây là buổi tối cũng không có cái business gì hết, cho nên không có lý do gì mà mình không có thể cười được. Đừng có đợi tới hài kịch rồi mình mới cười. Ngồi thư giãn thoải mái thấy vui là cười được rồi. Tại vì vô thường nó tới nhanh lắm, một lát nữa cái phiền muộn nó trào ra, nó hết cười được. Một đời với những đua chen lâu dài, người người còn nói tiếp người. Cái này giống như xếp hàng để mà đua nhau, để mà lo âu vậy đó. Ai cũng thích lo âu hết. Cứ tranh đua với cuộc sống, cứ đua chen với cuộc sống. Cho nên từ ngàn năm nay rồi người ta cứ đua chen nhau đi vào cái chỗ của căng thẳng lo âu, của mệt mỏi, của chán chường. Sống mà chỉ có đua chen hơn thua với nhau thôi, cắm đầu cắm cổ chạy về tương lai để có cái này cái kia, mà quên mất là cái mục đích chính là sống.
Mà sống là gì? Sống là thưởng thức. Và thưởng thức là gì? Nó phải có điều kiện, có sự thư giãn trước, và có cái sự tỉnh táo để nhận biết những cái gì quý giá đang xảy ra xung quanh chúng ta. Chứ mà mình cứ đi làm quần quật, rồi lúc nào cũng căng thẳng lo âu thì đâu có sống được đâu. Cho nên ai cũng làm như vậy hết, từ đời này sang đời khác, người người tiếp nối, không bao giờ ngừng được. Trong khi vô thường, cái chết nó không có tha cho ai hết, không có chịu sống mà tới nó cướp đi được. Ở trong bài hát Giọt Lệ Thiên Thu, Trịnh Công Sơn viết như thế này: sống có bao năm, vui vui buồn buồn, người người ngợm ngợm, sống chết mong manh như thân cỏ hèn, mọc đầy núi non. Cuộc đời cho tôi tiếng nói đôi khi vui tươi, cuộc đời cho tôi tiếng nói đôi khi ngậm ngùi. Đời sống có bao lâu đâu mà sống người không có ra người, mà ngợm không ra ngợm. Ngợm là gì? Ngợm là quái dị. Lúc mà mình nhăn, mình cau có, mình la hét là mình ngợm. Cái lúc mình đóng cửa cái râm rồi mình nói là để cho tôi yên, hay là tắt điện thoại nửa chừng, hay là xách xe chạy vòng vòng, là lúc đó là ngợm. Mình dị hờm. Còn cái lúc mà mình đi đứng khoan thai, nói năng nhỏ nhẹ, thể hiện tình yêu thương, lúc đó là người. Mà cuộc đời nó ngắn quá mà cái ngợm nó nhiều hơn cái người. Vui vui buồn buồn mà buồn nó nhiều hơn cái vui. Rồi người ngợm mà ngợm hơn những cái người thì thua chắc rồi. Sống chết mong manh như thân cỏ hèn, mọc đầy núi non. Thật ra cái mạng sống con người nó cũng không có gì khá lắm so với những cái loài thực vật, những loài cây cỏ mọc ở trên núi. Cỏ cây có thể là những cái loài mà mình cho là loài cỏ hèn, tức là không ai để ý tới, thấp chấm là đà với mặt đất, mình có thể dẫm đạp lên, nhưng mà nó cũng có cái đời sống của nó và nó sống rất là trọn vẹn. Còn mình là con người, mình nhân danh là mình là người, là động vật cao cấp hơn, là người có trí tuệ hơn, là người có hiểu biết đủ thứ hết, là cái rốn của vũ trụ nữa. Mà mình cũng chỉ có sống chừng ấy năm trời thôi, cũng 60 là 80 rồi cũng phải đi tới chỗ đó thôi. Anh hùng cỡ nào rồi cũng phải chấp nhận thôi. Cuộc đời cho tôi tiếng nói đôi khi vui tươi, cuộc đời cho tôi tiếng nói đôi khi ngậm ngùi. Tại vì mình sống là cứ chờ cuộc đời ban cho cái hạnh phúc thôi. Thành ra đời cho mình vui thì mình vui, đời cho mình buồn thì mình buồn. Vì vậy mình mới oán trách là đôi khi người đó vui vẻ với mình, mà tại sao người đó đôi khi cũng quạo quọ kiếm chuyện với mình. Có lúc rất là tử tế, nhưng có lúc cũng rất là khắc nghiệt. Sống có đôi tay thật dài ôm quanh tình người. Sống có đôi chân mệt nhoài, một đời tới lui. Cuộc đời cho tôi trái cắm trên đôi môi em. Cuộc đời cho em có cánh bay đi vội vàng. Sống mà chỉ có lo yêu thôi, biết có tình yêu thôi, quên hết những cái giá trị quan trọng khác. Cho nên đôi chân nó cứ mệt nhòi rã rời, cái tay chỉ để ôm quanh mấy cái tình cảm vơ va vơ vẩn thôi. Một đời tới lui tức là xưa nay chỉ có nhiêu đó thôi. Yêu cuộc tình nào cũng đầy giông bão, cũng đánh mất chính mình như vậy thôi, không có gì khác hết. Rồi than vang là em cũng vô thường, em cho tôi cái ngọt ngào của cái tình yêu, rồi cũng vỗ cánh bay đi như làn gió. Cuộc đời là vậy, rồi mình cũng biết vậy, rồi mình chấp nhận vậy mà. Mình đâu có thể sống mà không yêu đương được, không lộn xộn là không chịu. Núi đứng quanh năm, đất muôn đời nằm, riêng ta rộn ràng. Đứng giữa thiên nhiên, thân ta nặng nặng, thân chim nhẹ nhàng. Muốn nói đôi câu giữa chốn thương đau, chim xanh bạc đầu, cây xanh bạc đầu, vội vàng tôi theo. Núi thì muôn đời có cái thế đứng riêng của núi, núi là phải đứng. Và đất thì xưa nay là đất, cái thế của đất là nằm, rất là rõ ràng. Nhưng mà con người không có rõ ràng, con người không có một cái thế nào nhất định. Núi đứng quanh năm, đất muôn đời nằm, riêng ta thì rộn ràng. Rộn ràng là chạy lăng xăng, nay ở tiểu bang này, mai ở ngoài tiểu bang khác.
Nay ở thành phố này, mai đổi thành phố khác, mai chạy xe này là mốt chạy xe khác, rồi nay làm business này, mốt làm business khác, nay sống chung người này, mai đổi sống chung với người khác. Rất là rộn ràng, không có yên, rồi không có định vị được mình trong cuộc sống, rồi làm những cái chuyện không có hay, tạo ra những cái năng lượng không có tốt. Cho nên đứng giữa thiên nhiên công bằng mà phân định thì thân chim nhẹ nhàng, còn thân ta thì nặng nặng. Cái nghiệp của mình nó còn nặng hơn cái nghiệp của con chim. Con chim nó sống còn dễ thương hơn mình. Rồi thì cũng đi tới cái chỗ là chim xanh thì cũng bạc đầu thôi, rồi cây nó cũng bạc đầu, và vội vàng tôi theo, tức là mình cũng không thoát khỏi cái chỗ đó. Vậy mà cứ chạy lăng xăng hoài, không có chịu dừng lại để mà sống. Mời các vị nghe tiếp những suy tư của Trịnh Công Sơn về vô thường trong một bài khác, đó là lời Thiên Thu gọi. Về trong phố xưa tôi nằm, có lần nghe tiếng ru bên vườn, chợt như xác thân không còn, và cạnh tôi là đồng vắng. Về trên phố cao nguyên ngồi, tiếng gà trưa gáy khan bên đồi, chợt như phố kia không người, còn lại tôi bước hoài. Lòng ta có khi tựa như vắng ai, nhiều khi đã vui cười, nhiều khi đứng riêng ngoài. Nhiều đêm muốn đi về con phố xa, nhiều đêm muốn quay về ngồi yên dưới mái nhà. Khi mà mình muốn trở về nơi cũ, những cái nơi hoài niệm ngọt ngào, nhưng mà không nắm được, mà chúng ta chợt thấy mình như là đang rơi một cách rất là tự do, không có điểm bám. Ta không cảm nhận được dòng người đang đi trên phố mỗi ngày, đi lầm lũi. Ta đi như là một kẻ mộng du. Và từ lâu rồi chúng ta đã đánh mất cái sự liên lạc với những người thân trong gia đình, với những người bạn xung quanh, và kể cả những người đi trên phố. Nhiều khi chúng ta đứng trong một cái cuộc vui, chúng ta cảm thấy mình rời rạc, không có bắt nhịp được, mình bị tách rời, đứng đó nhưng mà lòng nó rất là trống trải. Nhiều khi đã vui cười, nhiều khi đứng riêng ngoài, tuy ở trong một đám đông nhưng mà tâm hồn mình đã đặt ở nơi khác, thấy không có thích hợp với mình nữa. Nhiều đêm, nhiều lần chúng ta muốn rời bỏ tất cả để mà trở lại quê nhà, nơi bình yên, nơi chính tâm hồn của mình. Nhưng mà khó lắm, khó rời xa lắm, tại vì nó nghiện rồi mà. Dòng sông trước kia tôi về, bỗng giờ đây đã khô không ngờ. Lòng tôi có khi mơ hồ, tưởng mình đang là cơn gió. Về chân núi thăm nắm mồ, giữa đường trưa có tôi bơ phờ. Chợt tôi thấy thiên thu là một đường không bến bờ. Thưa ơi, khi chúng ta trở về quê nhà thì cảnh xưa cũng không còn nữa. Tình trạng đã thay đổi rất nhiều, không còn chỗ cho ta nữa. Tất cả đã vô thường, đã đổi thay. Bây giờ chúng ta mới nhìn kỹ lại, nhìn sâu hơn để hiểu rõ hơn cái bản chất vô thường của cuộc đời này. Nó không bao giờ chấm dứt, nó dài mãi. Và thân phận con người cũng không bao giờ dứt. Nó là một cái đường không có bến bờ. Đức Phật đã từng trình bày về cái nguyên tắc của cái sự hình thành và cái sự vận hành của vũ trụ bằng một cái câu rất là đơn giản, mà tôi nghĩ là không có cái nền triết học nào mà có thể phát biểu cái câu nó đơn giản hơn. Đó là thử hữu tức bị hữu. Cái này nó có là do cái kia nó có, cái này nó biểu hiện là do cái kia nó biểu hiện. That being, this is. Chúng ta thử quan sát là không có cái gì nó có thể đứng độc lập riêng một mình được. Bao giờ cũng có sự tương tác qua lại với nhau. Và có thể chúng ta diễn giải thêm cái câu này là cái này nó như vậy là do cái kia nó như vậy.
This is like this because that is like that. Mình nhăn cho nên người kia mới wow. Mình dễ thương người kia mới cảm thấy thoải mái dễ chịu. Nó có cái tương tức qua lại với nhau. Và cái hạnh phúc và cái khổ đau nó cũng vậy, nó không có tách ra được. Nếu mà chúng ta chưa từng bị đói, có thể chúng ta sẽ không biết cái quý giá của cái việc được ăn. Nếu mà chúng ta chưa từng đi ngoài trời mùa đông lạnh buốt thấu xương, chúng ta sẽ không thấy cái quý giá khi ngồi trong căn nhà ấm áp. Nếu chúng ta chưa từng bị chia lìa thì sức mấy chúng ta thấy được cái quý giá của đoàn viên hội tụ. Và nếu không có bùn thì sẽ không có sen, không có đá thì làm sao tìm ra ngọc. Và như vậy không có khổ đau thì sẽ không có hạnh phúc. Chúng ta không biết cái gì là hạnh phúc cả. Nhờ có khổ đau, trải qua những cái trận giá rét thấu xương, những cơn bỉ cực, rồi chúng ta mới bắt đầu yêu quý cuộc sống này, yêu quý thân mạng này và yêu quý tình người. Cái vô thường nhưng mà vốn bị hiểu lầm các vị. Người ta cứ nghĩ vô thường là cái gì nó gắn liền với sự héo hon, tàn tạ, hoại diệt, biến mất. Mặc dầu trong kinh điển diễn đạt vô thường là một cái chuỗi tiến trình của sinh lão bệnh tử đối với con người, còn đối với thực vật thì thành trụ hoại diệt, nó đi theo cái tiến trình đó. Đó là một sự thật. Nhưng mà vô thường nó còn một cái nghĩa tích cực nữa. Tại vì nếu không có vô thường thì hoa đâu có nở được. Làm sao hết mùa đông nó cứ lạnh kiểu này chắc chết. Nhờ có vô thường thì mùa xuân nó mới về. Có vô thường thì nắng nó mới lên. Có vô thường thì em bé nó mới trở thành một thanh niên hay là thiếu nữ. Có vô thường thì một cái chính thể độc tài nó có thể sụp đổ được chứ. Chúng ta mới có hy vọng chứ. Và nếu không có vô thường thì khổ đau nó sẽ là khổ đau mãi, không bao giờ chấm dứt được. Cho nên chúng ta phải biết ơn vô thường, phải chấp nhận vô thường và phải ca tụng vô thường, chứ đừng có rên hì hì về cái chuyện vô thường. Nhưng mà tại vì cái con người mình có cái tính là kỳ cục lắm. Cái gì mà mình thích thì mình muốn giữ lại mãi, cho nên đừng có vô thường. Còn cái gì mình chịu hết nổi thì làm ơn vô thường lẻ lẻ lên để mà lấy nó đi. Vì cái tính tham của con người cho nên là chúng ta mới chống đối lại cái vô thường. Chúng ta không có chấp nhận nó. Chứ cái cuộc đời nó là như vậy đó. Trời đất vận hành như vậy đó. Cái nguyên tắc cái cuộc sống này là như vậy đó. Nó có những cái điều nó như ý chúng ta, nhưng mà cũng có những cái điều bất như ý. Cuộc đời là tập hợp của những điều như ý và bất như ý. Thế nhưng cái kỳ cục của con người là chỉ chấp nhận những cái như ý thôi, và sẵn sàng loại trừ, sẵn sàng kháng cự những cái điều bất như ý. Đó mới là cái vấn đề. Trong bài hát Bốn mùa thay lá, Trịnh Công Sơn viết: bốn mùa như gió, bốn mùa như mây, những dòng sông nối đôi tay liền với biển khơi. Đêm chờ ánh sáng, mưa đòi cơn nắng, mặt trời lấp lánh trên cao, vừa xa vừa gần. Không hẹn mà đến, không chờ mà đi, bốn mùa thay lá thay hoa, thay mãi đời ta. Bên trời xanh mãi những nụ mầm mới, để lại trong cõi thiên thu hình dáng nụ cười. Đêm thì phải xuống để cho nó ngày nó lên. Đêm cần ngày và ngày cũng cần đêm. Mưa xuống thì cũng chỉ để cho nắng lên. Xuống tức là biến đi đó. Mặt trời ở xa rồi thì mặt trời sẽ tiến lại gần. Chứ chúng ta nôn nóng, chúng ta lo sợ làm gì? Những cái điều chưa thuận lợi đang có mặt thì những điều thuận lợi nó sẽ trên đường nó đi tới. Vấn đề là chờ đợi thôi. Chứ mà mình cứ chống trả, mình cứ đòi nặng nặc là nó phải như ý như mình liền, thì mình không có thuận theo cái nguyên tắc tự nhiên thì mình sẽ đau khổ. Mà một cái người biết sống trải nghiệm nhiều năm trong cuộc đời thì người ta sẽ bớt tranh đấu. Người ta hiểu ra là thuận cũng được, mà nghịch cũng được, hoàn cảnh nào cũng được. Tại vì nghịch rồi thì nó sẽ thuận thôi mà.
và thuận rồi thì nó cũng sẽ đi, chứ đâu còn ở mãi chúng ta đâu. Có những cái nhân duyên nó không hẹn trước mà nó lại gõ cửa. Có những thứ chúng ta rượt đuổi mãi mà chẳng bao giờ nắm bắt được. Có một cái nguyên tắc rất là căn bản và quan trọng của cuộc sống là hãy tôn trọng sự tự nhiên, có nghĩa là tùy duyên, adapting to conditions, tức là cái điều kiện nào đang có trước mặt thì dùng điều kiện đó, đừng có cưỡng ép, đừng có đòi hỏi. Cái vấn đề là có đủ giỏi để biết sử dụng những cái chất liệu đang có trong hiện tại hay không thôi. Rồi hoàn cảnh đổi nữa thì mình tính tiếp. Dù cho 4 mùa xuân hạ thu đông nó cứ đắp đổi nhau, không có bao giờ dừng lại, nó rất là miên viễn. Nhưng mà chúng ta hãy tin đó là một cái tin vui. Chúng ta cảm thấy chúng ta rất là hạnh phúc khi chúng ta được sống trong cái vùng thủ đô Hoa Thịnh Đốn, Virginia, Maryland, Baltimore, Washington DC là những cái vùng có 4 mùa. Chúng ta được thấy rất là rõ nét. Mùa xuân có hoa anh đào, rồi mùa hè thì nóng gay gắt, rồi tới mùa thu thì lá vàng đầy hết, rồi mùa đông thì lạnh thấu xương. Và cái ý thức đó nó giúp chúng ta phải tìm cách để thích nghi. Trong cái thích nghi đó thì chúng ta ý thức về cái cuộc sống nó nhiều hơn. Nhưng mà dù cuộc đời có vô thường, có thay đổi gì, dù cho thăng trầm tới đâu thì ánh sáng nó vẫn hiện về, mặt trời nó sẽ hiện lên, những nụ mầm mới vẫn còn đó. Và điều quan trọng là tình thương, những cái gì ngọt ngào, đẹp đẽ, những ân tình ta trao cho nhau thì nó sẽ tiếp tục đi theo mãi với thời gian, nó không có bị hủy diệt. Ở trong một cái chương trong cuốn sách đầu tay của tôi, chương hiến tặng, tôi có đặt một cái bài thơ có nội dung là tất cả cũng tàn phai, chỉ tình thương ở lại, những gì trao hôm nay sẽ theo nhau mãi mãi. Nhưng mà tình thương nó phải là cái thứ love and kindness, là một cái thứ cho nhiều hơn là nhận, ít đòi hỏi hoặc là không đòi hỏi, thì nó mới có thể sống mãi với thời gian được. Chứ thương mà rút tỉa không, đòi hỏi không, làm cho người ta sợ gần chết, thì mình chết thì nó cũng chết theo thôi. Nhưng mà cái vấn đề là làm sao chúng ta ý thức được cái điều này khi mà chúng ta vẫn còn sống trong mộng tưởng, còn chìm vào những cái đam mê, chạy theo hoàn cảnh mà chưa có bao giờ chịu dừng lại để nhìn. Trong bài hát Còn tuổi nào cho em, Trịnh Công Sơn viết: tuổi nào nhìn lá vàng úa chiều nay, tuổi nào ngồi hát mây bay ngang trời, tay măng trôi trên vùng tóc dài, bao nhiêu cơn mơ vừa tuổi này. Tuổi nào ngơ ngác tìm kiếm gió heo mây, tuổi nào vừa thoáng buồn áo gầy vai, tuổi nào ghi dấu chân chim qua trời. Xin cho tay em còn muốt dài, xin cho cô đơn vào tuổi này. Tuổi nào lang thang thành phố tóc mây cài, em xin tuổi nào còn tuổi nào cho nhau. Trời xanh trong mắt em sâu, mây xuống vây quanh giọt sầu. Em xin tuổi nào còn tuổi trời hư vô, bàn tay che giấu lệ nhòa, ôi buồn. Tuổi nào ngồi khóc tình đã nghìn thu, tuổi nào mơ kết mây trong sương mù. Xin chân em qua từng phiến ngà, xin mây xe thêm màu áo lụa. Tuổi nào thôi hết từng tháng năm mong chờ. Tuổi nào nhìn lá vàng úa chiều nay các vị? Tuổi già. Tuổi nào ngồi hát mây bay ngang trời? Tuổi này là tuổi lập gia đình, tại vì ngồi dừng lại những cuộc phiêu lãng. Mây thì cứ trôi, mình thấy tiếc, mà không có được tự do nữa, giờ bị cột lại rồi. Tuổi này tuổi trưởng thành, tuổi lập gia đình. Tuổi nào ngơ ngác tìm tiếng gió heo mây, tuổi mới tìm tiếng gió heo mây, ngơ ngác tìm tiếng gió heo mây. Cái này là cái tuổi nào? Tuổi còn ngơ ngác như con nai vàng hả? Cái tuổi này tôi nghĩ là cái tuổi mới ý thức về cái thành bại được mất trong cuộc đời, cho nên còn nhiều hoang mang bối rối, mới bước chân vào đời. Tưởng êm đềm giống như mình ở với cha mẹ mình trong cái thiên đường của gia đình, bước ra đời là khác quá. Cho nên nếu mà cha mẹ tạo thiên đường cho con mà ấm áp quá thì không có thể để con một mình vào đời được đâu.
phải thu bớt những cái tiện lợi tiện nghi, những cái lấp lánh trong cái thiên đường đó. Tuổi nào vừa thoáng buồn áo gầy vai, tuổi nào ghi dấu chân chim qua trời. Cái tuổi này là cái tuổi phải đón nhận những cảm xúc cô đơn của bản thân, bắt đầu nó chi phối tới cái vấn đề hạnh phúc và khổ đau, nó làm chao đảo và mất định hướng. Tuổi nào ngồi khóc tình đã ngàn thu, tuổi nào mơ kết mây trong sương mù. Thì đây là cái tuổi mộng mơ, cái tuổi còn non kinh nghiệm sống, tưởng là mình có thể bước chân vững chãi vào cuộc đời này. Khi đón được tình yêu, tình đến thì nghĩ là tình sẽ đến mãi, mà nếu tình đi tưởng là tình đã chết rồi và mình cũng sẽ chết theo. Tuổi nào thôi hết từng tháng năm mong chờ, tuổi này tuổi hết sức để yêu rồi. Không hẳn là tuổi già, tại vì có nhiều người già nhưng mà yêu còn dữ dội lắm. Còn nhiều người trẻ mới có một lần là chán chường đã đóng bít cửa trái tim lại. Vậy thì em sinh tuổi nào để em sống đây em? Tại vì cái tuổi nào cũng có tính chất như là hướng ra ngoài, chạy theo những cái hoàn cảnh. Không thấy cái tuổi nào ngồi dừng lại để nhìn mình hết, để tìm ra được cái con người thật của mình và bản chất của cuộc sống, tìm ra những nguyên tắc để mà điều hòa đúng đắn nhất. Chứ mà cứ thích gì làm nấy, làm theo bản năng thì làm sao mà có hạnh phúc được. Như là trong bài Phôi Pha: ôm lòng đêm nhìn vầng trăng mới về, nhớ chân giang hồ. Ôi phù du từng tuổi xuân đã già, một ngày kia đến bờ đời người như gió qua. Nhớ chân giang hồ không phải là mình làm gangster nữa, mới gọi là giang hồ. Giang hồ có nghĩa đen là sông hồ đó. Ý nói là mình phiêu lưu, mình lang bạc rày đây may đó, trải qua nhiều cuộc nổi trôi ở trong cuộc đời. Và chúng ta đã từng đi hoang, bỏ nhà mà đi. Có thể bây giờ chúng ta có nhà cao cửa rộng, nhưng mà chúng ta vẫn còn đang ở trong giang hồ, vẫn còn tranh đấu hơn thua, vẫn chưa có nhiều cơ hội để trở về chăm sóc tâm hồn của mình, thì mình vẫn còn đang phiêu bạt trong giang hồ. Mỗi lần mình chạy theo một cái đối tượng hay là bị cuốn theo hoàn cảnh là mỗi lần mình bước thêm một bước giang hồ. Rồi tới khi mệt mỏi nhận ra tóc đã bạc, tuổi xuân đã hết, sắp đi tới cái chỗ đó rồi là mới than ôi đời phù du. Chứ hồi trẻ đâu có than đời phù du đâu. Không còn ai, đường về ôi quá dài, những đêm xa người. Chén rượu cay một đời tôi uống hoài, trả lại từng tin vui cho nhân gian chờ đợi. Yêu cho lắm, nắm bắt cho lắm rồi tới khi mà những cái đau đớn ở trên thể chất và cả trong tâm hồn của mình thì mình chịu thôi, chứ đâu có ai chịu thế đâu. Người kia dù có thương mình thì cũng vỗ về chăm sóc chút đỉnh thôi, chứ đâu có thể thay thế cái đau của mình được. Vậy mà chưa bao giờ biết thương bản thân, tìm một cái chỗ nghỉ ngơi, đừng có nạp tiếp những cái năng lượng tiêu cực vào, trở về nuôi dưỡng những cái năng lượng quý giá ở bên trong. Và con đường trở về chính mình sau nhiều năm dông rủi thì cũng chỉ có mình ta với ta thôi. Chén rượu cay này, chén rượu một mình này, mình cứ uống hoài uống mãi. Về ngồi trong những ngày, nhìn từng hôm nắng ngời, nhìn từng khi mưa bay, có những ai xa đời quay về lại nơi cuối trời làm mây trôi. Về mà cứ ngồi uống rượu để mà gặm nhấm thú đau thương tình đời tình người thì chắc là chết sớm. Sao chết sớm nhiều khi cũng tại vì vậy, uống rượu nhiều quá, yêu nhiều quá, bỏ mình rồi trở lại nhặt lấy tâm hồn mình, rồi ăn năn, rồi lại đi tiếp. Nhưng mà Sơn có học kinh Phật, có nghiên cứu thiện, cho nên là thỉnh thoảng Sơn cũng biết ngắm mây ngắm trời, trở về với thiên nhiên, cố gắng buông bỏ bớt những cái bám víu thèm khát, để trở về là mây nhẹ trôi thông dong. Thôi về đi, đường trần đâu có gì, tóc xanh mấy mùa.
Có nhiều khi từ vườn khuya bước về, bàn chân ai rất nhẹ, tựa hồn những năm xưa. Sơn nói là đi về đi, thôi về đi, là anh nói với chính anh, chứ không phải là khuyên nhủ ai đâu. Tại vì Sơn thấy mình cũng cần phải quay về, tiếp nhận lại một con người không có ủy mị, không thành kiến, không có mất định hướng như là cái thời còn sinh viên, như cái hồi còn nhiều hoài bão với cuộc đời. Nhưng mà cũng an ủi cho Sơn là có nhiều khi Sơn cũng thấy được cái tâm hồn trong sáng của mình nó lặng lẽ đi về giữa khuya, rất nhẹ nhàng và rất là an nhiên. Và Sơn tự nhủ là mình sẽ không đi nữa đâu, mình sẽ không có tìm kiếm cái gì bên ngoài nữa đâu. Và Sơn xác nhận rằng mình cũng có thể tìm thấy cái bình yên hạnh phúc từ nơi chính mình. Nhưng mà Sơn làm không có được, lại đi rồi lại muốn về, cho nên rơi vào cái tình trạng tiến thoái lưỡng nan. Tiến thoái lưỡng nan, đi về lận đận, tình đôi ngập ngừng tiến thoái lưỡng nan. Mây bay khắp xứ, chân mờ cõi xa, vàng phai nhẹ nhẹ chiều hôm cửa nhà. Tiến thoái lưỡng nan, đi về lận đận, ngày xưa lận đận không biết về đâu. Về đâu cuối ngõ, về đâu cuối trời, xa xăm tôi ngồi, tôi tìm giấc mơ. Tiến thoái lưỡng nan tức là đi tới nó cũng khó, mà tụt lùi nó cũng khó nữa. Chết chưa? Các vị có rơi vào cái tình trạng này không? Có ai đang tiến thoái lưỡng nan? Một là ở Virginia, hai là qua Cali sống. Một là Cali, hai là Singapore. Tại sao tới cũng khó mà lui nó cũng khó? Tại vì mình muốn dễ, tại mình lệ thuộc hoàn cảnh. Mình muốn chọn cái con đường nào nó thuận lợi nhất, thích hợp với mình. Nhưng mà các vị biết không, ngày xưa mình cũng chọn người đó kỹ lắm chứ, 10 năm á, nhưng mà cuối cùng rồi cũng bật ngửa hả? Cái vấn đề không phải là cái con đường nó đẹp hay là nó xấu, người đó là tốt hay là không tốt. Vấn đề là mình có tài để mà mình giữ được cái con đường đó hay không, đi được trên con đường đó hay không thôi. Đối với những người giỏi đó, thì con đường xấu họ cũng làm cho đẹp được. Cái người chưa dễ thương về tới tay họ là trở thành dễ thương. Còn với một cái người dở ẹt á, thì con đường thiên đường thì biến thành hoang đường. Và cái người dễ thương như vậy về tới mình là nó nát hết. Thành ra cái con đường nó không quan trọng, mà cái thái độ và bản lĩnh đi trên con đường nó mới là quan trọng. Chứ đừng có đổi thừa người khác, đừng đổi thừa con đường. Tại vì chúng ta không thể nào chắc chắn được 100% cái con đường mình chọn là đúng, là chính xác. Quyết định đại đi. Phải tin tưởng vào bản thân, tin tưởng vào bản lĩnh. Tất nhiên là mình cũng ngắm nghía nó trên 50% là được rồi. Còn lại là phải cậy vào cái sức của mình. Và trong cái bài này là Trịnh Công Sơn, anh chỉ kể lại cho mình nghe những cái gì nó xảy ra trong cuộc đời của anh thôi, và anh đã giải quyết nó như thế nào, chứ không phải là cái chuyện nó đang xảy ra trong khi viết cái bài này. Tình đôi ngập ngừng, tức là không có biết là mình có nên đi sâu trong cái tình cảm với người này hay không, mình có nên cưới hay không, có nên sống chung mãi hay không. Tình đôi ngập ngừng. Ngập ngừng có thể dùng cái từ nó hơi khác một chút là dở dở ương ương, lưng lửng. Ngày xưa lận đận không biết về đâu. Mình muốn trở về con người cũ mình nó cũng thấy khó, mà đi tiếp cái con đường mình đang đi thì không đi nổi. Cái kiểu nào nó cũng khó. Đi về lận đận, cái chữ lận đận có nghĩa là nó không xong rồi, nó lộn xộn hết rồi, nó nhọc nhằn lắm. Muốn trở về bình yên thảnh thơi đâu phải dễ đâu, phải không? Không phải tu trầy da tróc vải, ngồi thiền rơi nước mắt được. Cũng bị những người trong nhà cằn nhằn, rồi phải gác bỏ công ăn việc làm, rồi phải đấu tranh vượt qua những cái bức tường thói quen của phiền não. Khó lắm.
Chứ đừng có tưởng là đi hồi rồi thế nào cũng trở về là được đâu. Nhìn cái tâm hồn mình nó bệ rạc như là một cái căn nhà sập rồi thì cũng có muốn sống ở trong đó nữa, tại muốn đi tiếp thôi. Tiến thoái lưỡng nan đi về lận đận, ngày nay lận đận là giọt hư không. Thì ngày xưa lận đận thì thấy khổ, nhưng mà bây giờ Sơn cũng còn lận đận nhưng mà thấy nó đỡ hơn. Cũng bấp bênh, cũng chưa nắm được gì cả, nhưng mà Sơn không còn thấy khổ như xưa nữa. Sơn thấy cái lận đận, cái hoang mang, cái bối rối nó cũng vô thường, cũng sẽ tan biến như là cái giọt hư không thôi. Đó là anh nói thôi, mới làm được hay không. Tại vì khi mà người ta viết cái bài hát là cái phút giây đó người ta thấy như vậy, nhưng mà phút giây khác là nó khác rồi. Nhưng mà phải công nhận một điều là Trịnh Công Sơn có cái chánh kiến, luôn luôn hướng về tâm hồn của mình. Dù là anh chưa có đi được bao nhiêu hết, nó cũng còn tiến thoái lưỡng nan, nhưng mà luôn tự nhắc nhở mình và nhắc nhở những người thương yêu của mình là phải trở về tiếp nhận lại cái tâm hồn của mình. Như trong cái phần cuối của bài hát hồi nãy chúng ta có nghe là bài Giọt Lệ Thiên Thu, có 4 câu rất là hay, tôi rất là thích. Gió núi bay qua, lao sao bụi bờ, lao sao bờ ngựa. Nắng quái yêu ma, lung linh thành trì, lung linh cửa nhà. Bước tới hư vô, khoác áo chân như, long lanh giọt lệ, long lanh giọt lệ, giọt lệ thiên thu. Khi mà chúng ta nhìn thấy cái đám cỏ bụi nó ở bên bờ đang lao sao, hay là cái bờm ngựa nó đang lao sao tức là nó rung rẩy, nó lắc qua lắc lại, thì chúng ta quên rằng là hai cái thứ đó bản chất nó không tự lao sao được, mà nó do một cái tác động nào đó, là do gió nó thổi, nó làm cho bụi bờ lao sao, và con người đứng đó cũng lao sao, cái bờm ngựa cũng lao sao. Cũng như khi chúng ta thấy cửa nhà thành trì nó chiếu sáng lung linh giữa ban ngày mà không có đèn pha, thì nhìn kỹ chúng ta biết đó chính là cái ánh sáng nó phản chiếu từ cái dòng sông, mặt trời chiếu xuống dòng sông phản chiếu trở lại, cho nên mình thấy có những cái lấp lánh chiếu sáng của thành trì. Vậy thì chỉ có cái nắng lung linh chứ không có cái nhà cửa thành trì lung linh. Mà thực ra thì gió cũng không có lao sao, và nắng cũng không có lung linh. Cái tính chất của gió nó là như vậy, của nắng nó là như vậy. Nhưng mà tại vì con người thấy như vậy nó có ảnh hưởng tới con người, cho nên con người tự gọi tên và có thái độ với nó thôi. Cuộc đời này nó là như vậy. Những cái biến đổi nó rất là tự nhiên, nhưng vì con người cho như vậy là có lợi, như thế kia là bất lợi, cho nên mới sinh ra những cái cặp như là đẹp với xấu. Bản thân của đẹp xấu nó không có hoàn hảo, nó không có đúng đắn lắm. Có khi mình thấy rất đẹp, có khi nhìn thấy xấu ờn. Mình có khi thấy xấu nhưng mà ở lâu thấy cũng được. Và những cái ý niệm như là khôn với ngu, sang với hèn, được mất thành bại đến đi là đều do cái sản phẩm của cái tâm trí nông cạn, hay là những cái tưởng tượng của con người. Cho nên khi mà chúng ta bước ra khỏi cái guồng máy quay cuồng của xã hội, mình đi vào thiên nhiên, rồi mình đứng giữa trời đất, đứng giữa hư vô, mình buông bỏ những chiếc áo thành kiến để khoác lên cái chiếc áo thuần khiết của con người thật mình, chiếc áo chân như, thì mình sẽ thấy chấn động, có thể mình sẽ rơi nước mắt. Thì hóa ra xưa nay mình chỉ sống trong cái ảo ảnh thôi. Nhà cửa, xe cộ, quần áo, túi xách nữa, hàng hiệu nó chỉ là lung linh của ảo ảnh thôi, nó không có thật. Kể cả danh dự, quyền lực, sắc dục thì nó cũng là ảo ảnh. Nó chỉ chợt có, chợt không. Chợt có trong cái điều kiện thích hợp, và chợt không khi điều kiện nó không còn nữa. Và những gì mà chúng ta muốn loại trừ, muốn chống trả, nó cũng chỉ là ảo ảnh, cũng không có thật. Những cái khó chịu kia, những cái cứng đầu kia, những cái ngỗ nghịch kia, những cái dại khờ kia, những cái khổ đau kia, nó cũng chỉ là những cái lao sao bất chợt thôi. Chúng đều là vô thường, rồi cũng sẽ tan biến. Cho nên chúng ta thực tập làm sao để bớt bám víu, bớt chống cự. Tại vì đó chính là hai cái thái độ cần thiết, là cái chiếc chìa khóa để
mở ra cánh cửa bình yên và hạnh phúc. Bây giờ mời các vị nghe 4 nhạc phẩm: 4 mùa thay lá, hôi pha, tiếng phái lưỡng nan và bài gì nè, còn tuổi nào cho em. Mấy ngàn năm trước, và khi mà mình nói trái đất này một ngày nào đó nó sẽ nổ tung ra đó, thì khó ai mà tin được. Nhưng mà bây giờ nói tận thế thì hầu hết là ai cũng muốn tin, phải không? Cái thời mà chưa có cái information technology, công nghệ thông tin, thì mình khó có thể tin được là một cái trận sóng thần hay là một cái trận động đất nó có thể chôn vùi hàng trăm ngàn mạng người, thành quách lâu đài nhà cửa cuốn trôi hết. Một cái bom nguyên tử nó có thể chôn vùi mấy cái thành phố lớn và để lại những cái tai nạn thảm khốc tới tận bây giờ. Chúng ta khó có thể mường tượng ra rằng một cái tay tỷ phú đứng nhất nhì trên thế giới mà chỉ cần vài giờ trong cái thị trường chứng khoán là trở thành trắng tay, thành cái ăn mày. Một cái người được mệnh danh là người đẹp Bình Dương, đã từng lừng lẫy của một vùng Đông Nam Á, nhưng mà về già không muốn cho ai thấy mặt mũi của mình. Chúng ta có biết rằng vô thường nó cũng đang chiếm cứ trong chúng ta, và nó sẽ làm cho chúng ta biến hoại bất cứ lúc nào. Và mình cũng khó hoặc là không dám tin rằng trẻ con cũng có thể chết. Như là cái tai nạn vừa rồi, cái đợt thảm sát tại trường Sandy Hook, Connecticut, thì 20 trẻ em bị cướp mạng sống chỉ trong một ngày như vậy. Và khó có thể tin rằng một cái kẻ có ăn học, có đạo đức, có nền tảng kinh tế tốt mà lại có thể trở thành kẻ sát nhân. Cái xã hội bây giờ chúng ta đoán không có nổi. Cái sự thay đổi, cái sự biến loạn trở thành bấn loạn, con người không có điểm tựa. Nhưng mà không chỉ vô thường, nó không chỉ xảy ra ở trên thân thể, ở trên điều kiện vật chất, mà nó xảy ra trong tâm thức. Chúng ta có tâm hành, Chitta Sankara, hay là mental formations. Những hiện tượng tâm lý nó cũng vô thường. Cơn giận cũng vô thường. Không ai có thể giận nhau mãi hết. Cũng phải có lúc nghỉ ngơi để mà ăn, để mà ngủ chứ. Giận làm sao mà sống được. Có thể ăn no rồi giận tiếp cũng được, nhưng mà không có thể giận liên tục được. Và những cái tâm hành khác cũng vậy. Ghen tuông hay là lo lắng, sợ hãi hay là thù hận rồi nó cũng sẽ tan biến đi. Các vị cứ tưởng tượng là những cái hiện tượng tâm lý nó cũng giống như là những cơn bão. Khi mà chúng ta nổi giận, như là bão nó nổi lên. Khi bão nổi lên, nó có thể nhấn chìm mọi thứ ở trên mặt đất, nhưng mà nó không thể nào động tới bầu trời xanh. Có phải vậy không? Nó dù điên cuồng tới mức nào cũng không chạm được bầu trời xanh. Chúng ta không chỉ là một cơn bão. Trong khi chúng ta giận, chúng ta còn là bầu trời xanh. Những cái giá trị tốt đẹp trong tâm hồn như là bình yên, thảnh thơi, giá trị đạo đức như là yêu thương, tha thứ, bao dung, những hiểu biết, những nhận thức tốt đẹp nó vẫn còn nguyên ở đó. Nó là bầu trời xanh. Nhưng mà cái sai của chúng ta là chúng ta đồng nhất giữa cái hiện tượng và cái bản thể, giữa một cái hiện tượng tâm lý nhất thời và cái tổng thể tuyệt vời của con người chúng ta. Khi giận, mình nghĩ mình là cơn giận rồi, thành ra không có nói chuyện nữa, không có thể chia sẻ, không có thể tha thứ bao dung được. Và cơn giận thì nó cũng phải vô thường, nó cũng tan biến. Đừng để cái cơn bão đó nó oanh tạc, nó tàn phá, để khi nó đi rồi là chỉ còn lại một bãi chiến trường thì nó thê thảm lắm. Nhưng mà để làm được điều này, chúng ta phải có một cái luyện tập nào đó, chứ không thể mà muốn làm được, để nhận diện tách bạch giữa cái hiện tượng tâm lý nhất thời và cái tổng thể tuyệt vời đó. Cái đó ở trong cái sự thực tập truyền thống đạo Phật gọi là chánh niệm, mindfulness. Một cái khả năng có thể nhận diện rất là rõ những cái gì nó đang xảy ra ở trong ta. Một cái hiện tượng và một cái bản thể nó tách bạch ra, giống như là các vị
là những khán giả, còn chúng tôi trên này là những người trình diễn. Mình nhìn cái tâm mình giống như mình nhìn những người đó đang trình diễn trên sân khấu. Những cái giận hờn, những cái lo lắng, những cái nghi ngờ, những cái đố kỵ nó diễn ra như là những người ở trên sân khấu. Và mình ngồi yên nó quan sát thôi. Mình coi cái vở tuồng nó từ từ nó mở ra. Thì đó là một cái công phu luyện tập của những người tu thiền. Họ tu thiền không phải là họ đi tìm những cái cảm giác bay bổng tuyệt vời thoát tục hay là trốn tránh cuộc đời. Họ tu thiền là họ muốn có một cái khả năng sống tỉnh táo trong từng giờ từng phút để nhận diện ra cái sự khác biệt giữa cái hiện tượng tâm lý nhất thời và cái tổng thể tuyệt vời, để họ không đồng nhất, họ không bị cơn họ nó nhấn chìm thành con người xấu. Và khi nhìn thấy mình được như vậy rồi thì mình nhìn người thương của mình đang trong cái khó khăn, còn quạo quọ, còn khó chịu, còn nhiều cái tham sân si, thì mình chấp nhận và tha thứ được. Tại vì đây cũng chỉ là một giai đoạn thôi, hiện tượng nhất thời. Mình phải thấy được cái tổng thể tuyệt vời của con người kia thì mình mới là người thương đích thực. Thương mà không thấy được cái con người thật của người ta, chỉ dựa vào một vài lời nói hành động mà lên án buộc tội, thì cái tình thương đó thiếu hiểu biết. Mà tình thương thiếu hiểu biết thì không phải là tình thương đích thực. Bây giờ mời các vị hãy xem cái khung cảnh tươi vui của một ngày đang lên mà Trịnh Công Sơn đã vẽ ra trong bài Còn Thấy Mặt Người. Mặt trời đã lên, một ngày đã qua rồi. Từng vùng lá xanh rộn ràng tiếng cười nói. Mặt trời đã lên rồi, một ngày đã qua rồi. Từng vùng nắng trong, một ngày biết ơn đời. Đây là một cái tiếng reo mừng. Ngày đã lên rồi, đêm đã qua rồi. Chúng ta thường hay nói là hôm nay trời đẹp quá, là tại vì ngày hôm qua hay là những ngày trước đó trời rất là u ám, có mưa, có bão tuyết, cho nên là mình chờ mặt trời lên. Thì ra khi nắng lên rồi là mình thấy rất là vui, mình thấy lòng rất là hân hoan. Vậy thì mỗi ngày mình thấy mặt trời nhiều lần lắm, là mình đâu có reo lên đâu. Một lần chờ đợi nó ra thì mình reo, chứ mà nó ra hoài không có reo. Ở trong suốt tháng mùa hè là bao giờ khen mặt trời tới đâu, phải không? Sợ mặt trời gần chết nên có mặt trời là phải tống lotion nữa. Và thấy được mặt trời lên đó là một cái tin vui lớn lắm. Trong cái đêm tối đó có thể mình không có ngủ được, mình chiến đấu với những cái cảm xúc trong lòng của mình, có những cái dằn vặt, có những cái tuyệt vọng, có những lúc chênh vênh. Mình muốn thoát ra khỏi cái vũng tối đó để mà nhìn thấy mặt trời, thấy một cái tia hy vọng, nhìn thấy những người xung quanh. Thấy được những người xung quanh đó là một cái điều kiện hạnh phúc rất là lớn. Các vị thử tài giỏi cái mức nào, giàu có tới mức nào mà sống một mình đi, sống nổi không? Những người thương của mình biến hết ra khỏi cuộc đời của mình thì sống để làm cái gì? 2 năm rưỡi qua, trong lúc tôi đi bộ và đi xe nhờ vòng quanh nước Mỹ, thì tôi có thời gian sống lâu ở trên những cái ngọn núi của những cái trail. Có khi tôi sống 2-3 tháng ở trên đó. Và khi thức ăn hết rồi, tôi chỉ ăn nấm hay là một số cái thực vật ở trên đó thôi. Nhưng mà cuộc sống trên đó rất là vui. Có thể mình bắt đầu có thể làm bạn được với sóc, với nai. Thậm chí có nhiều lúc mình cũng gặp gấu, nhưng mà mình không có dám làm bạn thôi, say hi vậy thôi. Nhưng mà các vị biết không, khi mà tới cái ngày mà tôi quyết định xuống đó, trong lòng mình nó bỗng dâng lên một cái cảm giác rất là thèm được gặp ai đó, thèm hơi người. Tại vì mình là con người chứ mình không phải là con gấu, mình không phải là con nai, con thỏ, nhưng cuối cùng rồi mình cũng tìm đồng loại của mình. Thèm được có một người nào mặt đối mặt để mà trò chuyện thì nó hay lắm. Nhưng mà không được thì nhìn xa thôi, thấy có cái dáng người đi ngang qua một bát tiều phu nó cũng ấm áp lắm, nhưng mà không có. Trên đó rất là cô quạnh. Và khi mà tôi đi xuống núi 2 ngày rưỡi thì tôi gặp một cái bác nông dân đi từ chân núi đi lên với con chó. Rất là xúc động, mà mình muốn chạy tới ôm bác và ôm con chó đó. Cảm ơn cái sự có mặt của họ, làm cho mình cảm thấy ấm áp và che chở. Vậy thì mỗi sáng thức dậy, các vị đừng có bước xuống giường liền, đừng có chạy vô trong nhà vệ sinh hay là chạy xuống nhà bếp lấy thức ăn. Các vị nên ngồi ở trên giường, ngồi thật là yên và thở cho sâu, thở 3 hơi.
để mình ý thức được là mình vẫn còn sống và những người thương mình vẫn còn ở quanh đây. Và nếu được nữa các vị bước tới để vén cái tấm rèm lên nhìn ra cửa sổ thì mặt trời lên. Ngủ đó cũng hơi bị muộn, hay ngủ mặt trời lên hơi bị muộn. Mùa đông này mặt trời lên tới 8-9 giờ. Nhưng mà không phải ở bên cánh cửa sổ đó thì mình ra ngoài lái xe thấy mặt trời lên, mình phải ý thức mặt trời đang lên. Hàng cây cũng đang ý thức cái chuyện đó. Hàng cây tươi tắn lên khi mặt trời nó tới. Ý thức em mặt trời tỏ ra. Hàng cây reo lên, hoa nó reo lên, thì mình là con người, mình cũng cần mặt trời thì mình phải reo lên. Và mình đứng đó thật là lâu, hít thở thật là sâu để mình thấy rằng mặt trời vẫn còn xuất hiện cho mình. Khi mà mình nhìn vào cái vũng tối, nhìn vào trời tối mình sợ lắm, hoang mang lắm, tuyệt vọng có thể. Nhưng mà nếu như mình ngước lên trời thì mình có thể thấy được các vị tinh tú vẫn còn xuất hiện ở trên đó. Không đến nỗi nào, vẫn có những cái vùng rất là sáng. Khi chúng ta chìm vào những cái nỗi khổ niềm đau, chúng ta tưởng rằng cuộc đời này là không còn gì để cho chúng ta sống nữa, chắc là mình chết thôi. Nhưng mà nếu chúng ta chịu khó rời khỏi cái hoàn cảnh, đừng có chăm bẩm vào nó, đừng có đâm nhìn vào nó, tạm thời rời khỏi nó, khoan giải quyết nó. Cái người đó có khó chịu cỡ nào, có hư hỏng cỡ nào, hãy để yên đó. Hãy nhìn vào những cái điều kiện hạnh phúc khác mà chúng ta đang có. Chúng ta vẫn còn những điều kiện hạnh phúc khác, phải không? Đâu có phải là do cái hoàn cảnh khó khăn đó đến là nó phá nát hết những điều kiện hạnh phúc của chúng ta. Các vị tinh tú vẫn còn đó. Sức khỏe, đôi chân, đôi mắt, những hiểu biết và thương yêu, những người thân, công ăn việc làm, đạo đức và nền văn hóa, rồi gia đình, rồi dòng họ, quá nhiều điều kiện của hạnh phúc. Thì trước khi chúng ta giải quyết vấn đề này thì chúng ta hãy nhìn vào những điều kiện thuận lợi, những điều kiện của hạnh phúc nó đang chờ đợi của chúng ta. Khi chúng ta có hạnh phúc trở lại, chúng ta hồi phục năng lượng trở lại, chúng ta nhìn vào cái vũng tối một lần nữa, có khi chúng ta không cần phải xua đuổi nó. Tại vì chúng ta biết rằng nó chính là cái nền phải có để chúng ta phát hiện ra các vị tinh tú. Không có bóng đêm thì không thấy được các vị tinh tú. Phải cần có những cái khó khăn để chúng ta biết trân quý những giá trị của hạnh phúc. Cho nên thấy khó khăn rồi đừng có bỏ chạy. Phải tập nhìn, tập quán chiếu. Từng ngày thấy mặt trời, thấy mọi người lòng đã thấy vui. Từng đêm tối ngồi chờ đợi, từng đêm tối ngồi chờ đợi, chờ từng sớm mai thấy lại mặt người. Anh tưởng anh giỏi à, anh làm lương tháng bao nhiêu đó, rồi anh có quyền hành trong căn nhà này, anh muốn la hét, anh muốn đập bàn đập ghế là anh làm. Anh thử sống một mình, không có ai chia sẻ, không ai lắng nghe anh, không có ai nấu cho anh mâm cơm, không có ai ủ cho anh bộ đồ, không có ai có mặt trong những lúc anh chơi vơi khó khăn nhất trong công ăn việc làm. Anh sống được không? Thành ra thấy mặt nhau rồi là phải quý nhau, chứ đừng có làm khổ nhau. Cụ Nguyên Du có cặp thơ rất là hay trong truyện Kiều, đó là bây giờ rõ mặt đôi ta, biết đâu rồi nữa chẳng là chim vào. Bây giờ thấy mặt nhau thì phải trân quý nhìn đi, có thể ngày mai không còn cái cơ hội đó nữa. Và cách đây một tuần lễ, nền âm nhạc Việt Nam đã mất đi một cái cây đại thụ. Đó là nhạc sĩ Phạm Duy. Bỏ qua một số sai lầm trong cái đời sống của ông thì cái điều này nó cũng bình thường thôi. Tại vì ai mà chẳng có những cái sai lầm. Nếu chúng ta chỉ nhìn vào cái lĩnh vực âm nhạc đó, cái tài năng âm nhạc, thì chúng ta thấy rằng với 1.000 tác phẩm của ông để lại đời, đó là một cái tài sản lớn cho nền âm nhạc Việt Nam. Những bài hát của Phạm Duy tuy không có khó nuốt như là nhạc Trịnh Công Sơn, không có những cái bức tường ngăn cách như là, không có kén người nghe như là nhạc Trịnh Công Sơn, nhạc Phạm Duy dễ nghe hơn. Khi mà Phạm Duy viết về đề tài quê hương thì khó có ai viết qua Phạm Duy bằng cách diễn đạt những khung cảnh thanh bình, yên ả, ngọt ngào của quê hương. Tại vì đó là cái nỗi lòng đau đáu của một kẻ tha hương. Và cái tinh thần đó nó được thể hiện trong một cái bài hát tràn đầy sức sống. Rồi đây anh sẽ đưa em về nhà. Bài hát này bonus thêm cho quý vị. Rồi đây anh sẽ đưa em về nhà, nhà của đôi ta xinh xinh nhỏ bé, có vườn rau xanh ngát ngoài ô,
có mùa mưa hay nắng mộng mơ, cây me già trong ngõ, hoa lá đổ về khuya, mùi hương lối xóm bay đi tràn trề. Rồi đây anh sẽ đưa em về nhà, về nơi công viên yên vui lặng lẽ. Hãy ngồi đây ghế đá ngày xưa, dưới đồi thông có gió lững lơ. Con chim nào thường hay hót, con bướm nào thường hay bay. Về đây với những yêu thương hàng ngày, về đây với những bước chân trìu mến, với những bước chân em trên phố phường quen. Nếu mưa rơi sẽ mát lòng em. Về đây ta sẽ tới ngôi chùa cũ, chắc chùa Hoa Nghiêm, giống tiếng chuông xưa, nghe tiếng tình tơ. Bến đò xa, cô lái vẫn chờ. Mình phải nói vậy để mình xin thêm đêm nhạc nữa. Rồi đây ta sẽ đưa nhau về nhà, về miền quê ta thơm tho mùi lúa. Có cầu ao yên giấc ngủ trưa, có đồi non êm ái cỏ hoa. Con sông nào đưa lối, tiếng hát nào chơi vơi. Biển đông vỗ sóng ru ta bồi hồi. Thì trọn cái chương trình này định sử dụng nhạc Trịnh Công Sơn thôi, nhưng mà chúng ta để tưởng niệm nhạc sĩ Phạm Duy, tài năng lớn của âm nhạc Việt Nam, cho nên xin phép mà dùng thêm một bài nữa. Thì khi chúng ta trải qua những cái thăng trầm cuộc sống, vinh và nhục, lên và xuống, chúng ta sẽ thấm cái bài này hơn. Phạm Duy cũng vậy, ông đã từng sống trong cái hào quang danh vọng, nhưng mà cũng đã từng tổ chức những cái chuyến đi hoang. Để rồi cái người nhạc sĩ tài hoa này cũng nhận ra cái khung cảnh miền quê, nơi có căn nhà xinh xinh, vườn rau xanh ngát, hai mùa mưa nắng, rồi cây me già, hoa lá đổ với mùi hương khắp xóm, với ghế đáในcông viên chốn yên bình, đồi thông, gió mùa, rồi mùi lúa thơm tho, rồi giấc ngủ trưa bên bờ ao, những cái tiếng hát chơi vơi, rồi tiếng sóng biển đông, những bước chân quen, rồi tiếng ngân nga của tiếng chuông chùa cũ. Những cái hình ảnh âm thanh đó, những cái thứ này trước kia khi mà chúng ta chưa cái rời bỏ quê hương, chưa rời bỏ chốn cũ, chúng ta chưa đeo đuổi theo những cái hoài bão hay là những cái đam mê, thì chúng ta thấy nó rất là bình thường. Kính chào quý thính giả, chào mừng các bạn đã đến với kênh Hành trình sống tỉnh thức, nơi chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những bài học sâu sắc từ Phật giáo, tìm hiểu những giá trị tinh thần trong cuộc sống và cách áp dụng chúng để giúp ta vượt qua những thử thách trong đời sống thường ngày. Rất vui được gặp các bạn trong podcast hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau phân tích và khám phá một chủ đề rất ý nghĩa từ thuyết pháp của thầy Minh Niệm, với chủ đề Người ít nói, ít quan hệ thường không đơn giản, thu mình lại trước nghịch cảnh. Đây là một bài pháp đầy sâu sắc, giúp chúng ta nhìn nhận lại cách ứng xử của bản thân trong những tình huống khó khăn và làm sao để giữ được sự bình an nội tâm. Tóm tắt và phân tích thuyết pháp. Bắt đầu với phần tổng quan về bài thuyết pháp. Thầy Minh Niệm chia sẻ rằng, trong cuộc sống hiện đại, chúng ta đang sống trong một xã hội đầy căng thẳng và xô bồ. Ai ai cũng chạy đua theo thời gian, tranh giành sự chú ý và tạo ra các mối quan hệ xã hội rộng rãi để khẳng định giá trị của mình. Tuy nhiên, không phải ai cũng cảm thấy thoải mái với điều này. Một số người, đặc biệt là những người ít nói và ít quan hệ, thường có xu hướng thu mình lại và tránh xa các mối quan hệ xã hội. Nhưng đây không phải là một biểu hiện của sự yếu đuối hay cô độc, mà là một sự lựa chọn để giữ vững sự cân bằng và tập trung vào sự an lạc nội tâm. Lý giải tại sao việc thu mình lại không phải là một điều tiêu cực mà là một cách để bảo vệ sự bình an. Thầy Minh Niệm nói rằng, trong những lúc khó khăn, khi gặp nghịch cảnh, nhiều người thường có xu hướng bị cuốn vào cảm xúc tiêu cực như giận dữ, lo âu hay đau khổ.
việc thu mình lại có thể hiểu là một cách để chúng ta giữ được sự bình tĩnh, không bị xao lãng bởi những yếu tố bên ngoài và không bị lấn át bởi những cảm xúc tiêu cực. Trong Phật giáo, đây là một cách thực hành để giảm thiểu đau khổ và hướng tới sự giác ngộ. Điểm nhấn trong thuyết pháp thu mình lại trước nghịch cảnh để cân bằng cảm xúc. Thầy Minh Niệm đưa ra một lời khuyên quan trọng: khi gặp nghịch cảnh, đừng để nó cuốn đi mất sự bình an của mình. Hãy học cách thu mình lại, tạm ngừng phản ứng ngay lập tức và cho bản thân thời gian để suy nghĩ trước khi hành động. Đây là một trong những nguyên lý cốt lõi trong thiền định Phật giáo: không phản ứng ngay lập tức, thay vào đó là sự tĩnh lặng và quan sát. Thầy Minh Niệm nhấn mạnh rằng, nếu chúng ta luôn vội vã phản ứng theo những cảm xúc bộc phát, chúng ta dễ rơi vào trạng thái rối loạn và dễ bị tổn thương. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng lắng nghe các câu chuyện thiền định Phật giáo để minh họa các trải nghiệm thực tế và tình huống cụ thể minh họa cho các câu chuyện thiền định. Câu chuyện thu mình trước nghịch cảnh. Có một thiền sư rất nổi tiếng, mỗi khi có ai đến khiếu nại hay phản đối, ông đều lặng lẽ ngồi thiền, quan sát mà không phản ứng ngay lập tức. Một lần, có một người đến và quát mắng ông. Rất thậm tệ. Thay vì nổi giận hoặc tranh cãi, thiền sư chỉ nhẹ nhàng mỉm cười và không nói gì. Sau một lúc, người ấy cảm thấy xấu hổ và tự hiểu ra vấn đề. Từ đó, người ấy học được cách kiềm chế cảm xúc và giữ sự bình tĩnh trong những tình huống căng thẳng. Bài học: khi đối diện với những nghịch cảnh, sự im lặng và kiềm chế là cách giúp chúng ta nhìn nhận vấn đề một cách sáng suốt hơn. Câu chuyện thiền trong cơn bão. Trong Phật giáo, thiền không chỉ là ngồi trong im lặng, mà là một cách để xử lý mọi nghịch cảnh một cách bình thản. Có một câu chuyện về một thiền sư đang ngồi thiền khi bão giông ập đến. Dù bão tố rất mạnh, nhưng thiền sư vẫn ngồi yên trong trạng thái tĩnh lặng. Cơn bão quét qua, nhưng thiền sư vẫn không bị ảnh hưởng, vì tâm ông đã được rèn luyện để không bị dao động bởi ngoại cảnh. Bài học: cuộc sống sẽ luôn có những cơn bão thử thách. Việc thiền định giúp chúng ta không bị cuốn theo, mà vẫn giữ được sự an tĩnh trong tâm hồn. Gợi ý thực hành thiền định khi đối diện với nghịch cảnh. Thực hành thiền là một phương pháp hiệu quả giúp ta bình tĩnh và cân bằng cảm xúc. Sau đây là một gợi ý thực hành. 1. Tìm một nơi yên tĩnh, thoải mái. 2. Nhắm mắt lại và hít thở sâu, tập trung vào hơi thở của mình. 3. Khi cảm thấy căng thẳng hay lo âu về một tình huống nào đó, hãy hình dung mình đang đứng giữa một cơn bão, nhưng trong tâm trí mình có một không gian tĩnh lặng và bình an. Bạn không bị cuốn theo cơn bão, bạn đứng vững, tĩnh tại. 4. Thực hành này mỗi ngày sẽ giúp bạn cảm nhận được sự bình an trong những thời điểm khó khăn. Câu chuyện lá rơi trong gió. Một lần, có một thiền sư ngồi thiền dưới một cây cổ thụ. Một chiếc lá rơi xuống, nhưng thay vì bị cuốn theo gió, lá rơi nhẹ nhàng xuống đất. Thiền sư nhìn chiếc lá và hiểu rằng sự buông bỏ là điều quan trọng. Tâm của chúng ta cũng như chiếc lá, có thể bay theo gió hoặc có thể rơi xuống mà không vướng bận. Quan trọng là chúng ta học cách buông bỏ những suy nghĩ tiêu cực và những gánh nặng trong tâm trí. Bài học là việc thu mình lại có thể hiểu là một cách để buông bỏ những thứ không cần thiết, để tâm hồn nhẹ nhàng và dễ dàng vượt qua khó khăn. Câu chuyện con đường đi trong đêm tối. Một thiền sư đang đi trên con đường vắng vào ban đêm, chỉ có ánh trăng chiếu sáng lờ mờ. Dù không thể nhìn rõ con đường phía trước, nhưng ông vẫn đi một cách bình thản, không hoảng loạn. Ông hiểu rằng dù con đường có mù mịt thế nào, chỉ cần bước đi với lòng tin và sự tĩnh lặng, con đường sẽ tự mở ra. Bài học: trong những lúc không chắc chắn, hãy giữ sự bình tĩnh và tin tưởng vào bản thân. Dù con đường trước mắt mịt mờ, với sự bình an trong lòng, bạn sẽ luôn tìm thấy hướng đi đúng đắn. Câu chuyện hoa sen trong bùn.
Hoa sen là một biểu tượng nổi tiếng trong Phật giáo, với khả năng nở rộ đẹp đẽ ngay cả trong những vùng bùn lầy. Điều này tượng trưng cho khả năng vượt qua khó khăn và thăng hoa từ trong nghịch cảnh. Khi chúng ta đối diện với những khó khăn, hãy nhớ rằng mình có thể vươn lên, trở thành người mạnh mẽ và đẹp đẽ hơn từ trong những thử thách đó. Bài học là nghịch cảnh có thể là cơ hội để chúng ta trưởng thành và nở rộ như hoa sen. Hôm nay, qua bài thuyết pháp của thầy Minh Niệm và các câu chuyện thiền định, chúng ta đã hiểu thêm về cách thu mình lại trước nghịch cảnh và giữ sự bình an trong tâm hồn. Hy vọng rằng những bài học này sẽ giúp quý thính giả có thể đối diện với thử thách trong cuộc sống một cách bình thản và sáng suốt hơn. Cảm ơn quý thính giả đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong các tập tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục khám phá và học hỏi những giá trị từ Phật giáo. Hãy dành thời gian mỗi ngày để thực hành thiền, làm dịu tâm hồn và giữ sự bình an trong mọi hoàn cảnh. Hẹn gặp lại các bạn trong những podcast sau. Chúc các bạn một ngày an lạc, bình an và hạnh phúc.